Giàu nứt đổ vách nhưng cuối đời nghệ sĩ Hoài Linh vẫn khổ sở vì điều này. Trong suốt sự nghiệp nghệ thuật hơn 30 năm, nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh từng chinh phục cả những khán giả khó tính nhất, tạo dựng được cơ ngơi đồ sộ. Tuy nhiên ở tuổi xế chiều, nam danh hài lại vướng vào không ít thị phi. Nghệ sĩ Hoài Linh đã đánh mất đi một thứ không thể lấy lại được. Cũng vì tham vọng cá nhân quá lớn, anh phải đánh đổi nhiều thứ, cuối đời phải đối mặt nhiều vất vả. Hãy cùng tìm hiểu những góc khuất về nghệ sĩ đa tài và dị biệt, Hoài Linh trong video này. Tỏ tình với gái trẻ khi đã có gia đình. Theo những thông tin ít ỏi được tiết lộ, vợ cũ của nghệ sĩ Hoài Linh tên là Lê Thanh Hương, quê ở Bến Tre, sở hữu nhan sắc xinh đẹp và đằm thắm như hoa hậu. Nam danh hài gặp gỡ người đẹp trước khi cùng gia đình sang Mỹ định cư hồi năm 1995. Tuy nhiên chỉ một năm sau đó, Hoài Linh có dịp trở lại Việt Nam thăm quê và tình cờ gặp lại Thanh Hương. Hai người nảy sinh tình cảm và tiến tới hôn nhân trong cùng năm đó, lúc này Hoài Linh 29 tuổi. Sau đám cưới một năm, Hoài Linh đã đưa vợ sang Mỹ. Cuộc hôn nhân của họ diễn ra hạnh phúc trong những năm sau đó và có một người con trai tên Võ Lê Thành Vinh, hiện sống tại Mỹ. Là người ít chia sẻ về đời tư, Hoài Linh cũng hiếm hoi nói đến bà xã xinh đẹp. Tuy nhiên nam danh hài từng dành lời có cánh cho người bạn đời ở thời điểm hôn nhân vẫn còn yên ấm, đại ý rằng bà xã Thanh Hương đã hy sinh rất nhiều vì anh. Đó là một người phụ nữ chịu thương, chịu khó, có cuộc sống đơn giản, ít trang điểm. Công việc của Hoài Linh đi sớm về khuya, có khi đến nửa năm vợ chồng mới gặp nhau vì người trong nước, người ở nước ngoài. Thanh Hương bỏ ngoài tai những lời đồn thổi, dốc toàn lực chăm sóc gia đình và tự tìm những nguồn vui riêng trong cuộc sống. Anh từng thổ lộ phục trang giả gái của mình chính là đồ của vợ. Anh mặc quần áo của bà xã đi biểu diễn ngay khi bắt đầu đóng vai phụ nữ. Vợ anh cũng quen với điều này và hiểu công việc của chồng, đôi lúc anh còn được vợ khen giống phụ nữ. Hoài Linh xúc động cho biết, vì chồng con, Thanh Hương sẵn sàng thay đổi môi trường sống, chấp nhận làm lại mọi thứ từ đầu nên suốt những năm tháng sống cùng nhau, anh tự nhận mình là người may mắn được bao bọc trong cuộc sống hôn nhân ổn định, yên bình. Tuy vậy, điều bất ngờ là mối lương duyên của cặp đôi Hoài Linh và Thanh Hương chỉ kéo dài 14 năm rồi chia tay trong yên lặng. Cho đến giờ, người hâm mộ vẫn không thể biết được lý do chính xác tại sao họ lại chia tay. Ca sĩ Dương Triệu Vũ, em trai ruột của nghệ sĩ Hoài Linh từng chia sẻ, sau khi chia tay, hồi năm 2017 vợ cũ của Hoài Linh đã có gia đình mới và rất hạnh phúc. Trong khi đó, nam danh hài sinh năm 1969 sau khi tan vỡ vẫn một mình lẻ bóng suốt nhiều năm qua. Một chi tiết đáng chú ý là nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh đã từng có tình cảm với nữ ca sĩ Hà My ở thời điểm nam danh hài đã có vợ và chưa ly hôn. Chuyện này cũng được nữ ca sĩ thừa nhận Hoài Linh chính là mối tình đầu của mình. Tôi nghĩ anh Linh yêu tôi trước tiên là vì yêu tiếng hát của tôi nhưng không có dịp gặp gỡ hay bày tỏ. Sau này khi đi Mỹ, anh Linh rất nổi tiếng. Tôi xem băng đĩa cũng rất mến cái duyên của anh nhưng không hề biết rằng anh từng yêu thầm mình. Khi anh Linh về Việt Nam và bày tỏ tình cảm, tôi rất vui, khi đó, tôi mới chỉ 16 tuổi, tuy nhiên, lúc ấy, anh Linh đã có vợ ở Mỹ. Nói chung chuyện tình cảm không thể nói được. Tôi và anh Linh mến mộ nhau vì tài năng. Từ sự mến mộ đó, lại còn tiếp xúc với nhau nên tình cảm bộc phát, không kiềm chế được. Biết anh Linh đã có vợ, tôi cũng không muốn phá vỡ hạnh phúc gia đình anh, chính vì lẽ đó mà chúng tôi không tiến tới với nhau là như vậy. Hoài Linh đã từng đóng vai khán giả gửi tặng ca khúc 10 năm tình cũ tới Hà My trong một chương trình âm nhạc với lời nhắn: chúc em lúc nào cũng nhiều năng lượng và phải cố gắng lên nha, đừng có phụ lòng anh bốn đó. Về phía Hà My, sau khi từ chối tình cảm của Hoài Linh, chị từng trải qua 2 lần kết hôn nhưng đều đổ vỡ. Cuộc hôn nhân đầu của chị diễn ra khá sớm khi mới 18 tuổi và sớm sinh con nên đến năm 39 tuổi, Hà My đã lên chức bà ngoại. Hiện giờ, nữ ca sĩ vẫn đang lẻ bóng một mình, cũng như đang trải qua cuộc sống khá chật vật so với dàn nghệ sĩ cùng trang lứa. Về mối quan hệ căng thẳng giữa nghệ sĩ Hoài Linh và con nuôi Hoài Lâm. Chuyện rạn nứt bắt đầu từ khi Hoài Lâm công khai yêu bạn gái chưa đủ tuổi thành niên, dính nghi vấn sử dụng chất kích thích. Đến gần đây,
Hoài Lâm đã không còn sử dụng nghệ danh do nam danh hài đình đám đặt cho ở thời điểm ông dìu dắt chỉ bảo cho con nuôi khi Hoài Lâm mới chỉ 13 tuổi. Trong quá khứ cũng từng có nghi vấn Hoài Linh chỉ nhận con nuôi nổi tiếng để làm đẹp tên tuổi. Theo đó Hoài Lâm và gia đình từng nhiều lần tìm đến nhà nam danh hài để xin được giúp đỡ, rèn giũa. Tuy nhiên phải tới khi nữ danh ca Hương Lan đề nghị, Hoài Linh mới nhận cậu con nuôi này. Trước nghi vấn từ mặt con nuôi, Hoài Linh khẳng định, giờ Hoài Lâm có lộc mà không biết giữ, tôi nói không nghe thì đành chịu. Tên tuổi của nghệ sĩ Hoài Linh lao dốc sau lùm xùm ngâm 14 tỷ tiền từ thiện trong 6 tháng. Ngày 20 tháng 10 năm 2020, nghệ sĩ Hoài Linh từng lấy danh nghĩa cá nhân để kêu gọi ủng hộ đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng do lũ lụt. Với uy tín cao trong nghề của một nghệ sĩ nổi danh, số tiền anh đứng ra kêu gọi tăng lên rất nhanh chỉ trong một thời gian ngắn. Đến ngày 11 tháng 11 năm 2020, tức chỉ sau một tháng kêu gọi ủng hộ, nam nghệ sĩ hài đã lên trang cá nhân thông báo ngừng tiếp nhận để chuẩn bị lên đường làm thiện nguyện. Tuy nhiên, theo phân trần của nghệ sĩ Hoài Linh, thời điểm đó, nhiều địa điểm vùng cao vẫn còn đang sạt lở nên nghệ sĩ cùng đoàn tình nguyện của mình được chính quyền địa phương khuyến cáo cần phải chờ đợi thêm. Đến ngày 6 tháng 12 năm 2020, Hoài Linh có tham gia chương trình đã được lên kế hoạch từ trước. Một ngày sau đó khi anh định lên đường thì Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình khuyến cáo người từ vùng dịch Covid trong đó có thành phố Hồ Chí Minh không nên đến địa phương vì không an toàn. Chính bởi vậy, chuyến đi đã bị tạm hoãn lại và cũng thời điểm này thì anh nhận hung tin người bạn thân thiết là nghệ sĩ Chí Tài qua đời. Ngay sau khi đám tang Chí Tài vừa xong thì ít lâu nữa, người dì ruột của nghệ sĩ Hoài Linh qua đời. Những ngày cận Tết sau đó, Hoài Linh vẫn tâm tư về một chuyến đi tới miền Trung nhưng sức khỏe của anh không đảm bảo cho một chuyến đi dài ngày. Cũng bởi vậy, nên khi biết một số người bạn sắp có chuyến đi trao quà cho bà con vùng cao, nam nghệ sĩ rất vui và đã giải ngân 700 triệu để góp vào. Tất cả các hoạt động này đều được địa phương nơi đến xác nhận. Sau khi xạ trị và cách ly xong thì dịch Covid lại bùng phát nên danh hài lại đành gác lại câu chuyện từ thiện miền Trung. Đến thời điểm cuối tháng 5 năm 2021, sau khi cộng đồng mạng có nhiều ý kiến thắc mắc và lên tiếng chỉ trích về việc nam danh hài chậm giải ngân 14 tỷ đồng từ thiện, ngay lập tức, nghệ sĩ Hoài Linh đã lên tiếng giải trình toàn bộ sự việc để khán giả hiểu rõ ngọn ngành. Anh khẳng định bản thân đã chủ quan, dẫn đến câu chuyện đi theo hướng không đáng có. Anh chia sẻ không có ý định lấy bệnh để bao biện cho sự chậm trễ giải ngân từ thiện nhưng sự thật là sức khỏe của anh đúng là có vấn đề trong giai đoạn đó. Nam nghệ sĩ sau đó cũng trình ra đầy đủ giấy tờ, từng khoản tiền đã giải ngân ở mỗi địa phương để chứng minh bản thân không hề tơ tưởng hay khuất tất trong chuyện kêu gọi từ thiện mà chỉ là điều kiện khách quan. Là nghệ sĩ, Hoài Linh luôn trân trọng khán giả nhưng anh bảo cảm thấy bị tổn thương khi có một số người nhân sự việc này đã dàn dựng clip để ngụy tạo bằng chứng và giả mạo giấy tờ Hoài Linh mượn tiền khiến anh bức xúc, buộc phải lên tiếng đáp trả. Nam nghệ sĩ gốc Quảng Nam từng buồn rầu, tôi không biết họ làm vì mục đích gì khi bôi nhọ danh dự của tôi, cán cho tôi việc biển thủ tiền từ thiện. Trong sự việc này, tôi có thể đúng hoặc sai, nếu sai về mặt tình cảm, thì tôi gửi lời xin lỗi vì sự chậm trễ của mình. Còn nếu tôi sai về luật pháp, thì pháp luật sẽ xử lý tôi, nhưng tôi không chấp nhận bị vu khống trắng trợn như thế. Đến ngày 3 tháng 6 năm 2021, tức 6 tháng sau khi nhận tiền quyên góp từ thiện vào tài khoản cá nhân từ người hâm mộ, đoàn từ thiện của nghệ sĩ Hoài Linh đã làm việc với chính quyền các địa phương như Quảng Trị, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế để chuyển tiền đến tận nơi hỗ trợ bà con và số tiền 14 tỷ đồng đã được anh giải ngân trọn vẹn cho bà con miền Trung. Trong khi đó, nhiều ý kiến cho rằng nếu cư dân mạng không soi ra Việt Nam danh hài ngâm tiền từ thiện đã nhận quyên góp đến nửa năm vì lý do bệnh tật, dịch bệnh dù vẫn tham gia sự kiện từ thiện khác thì chưa biết sự việc sẽ diễn ra thế nào. Lùm xùm chuyện chậm giải ngân từ thiện của nghệ sĩ Hoài Linh được Công an thành phố Hồ Chí Minh vào cuộc điều tra sau khi nhận được các tố giác về tội phạm của 4 cá nhân ở thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và tỉnh Bình Thuận tố giác ông Võ Nguyễn Hoài Linh, tức nghệ sĩ Hoài Linh có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm tra, xác minh các tố giác về tội phạm nêu trên và kết luận không có dấu hiệu phạm tội và ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự hồi tháng 12 năm 2021. Đây có thể coi là sự minh oan cho những tố cáo nhằm vào nghệ sĩ Hoài Linh trong việc yểm tiền từ thiện đã kêu gọi. Sau khi công an kết luận, yếu tố vụ lợi của nam danh hài nổi tiếng trong việc sử dụng số tiền từ thiện đã bị loại bỏ, câu chuyện ầm ĩ suốt một thời gian cũng dần khép lại.
Tuy nhiên dư âm của Việt Nam nghệ sĩ chậm giải ngân tiền từ thiện đã khiến tên tuổi và uy tín của Hoài Linh bị ảnh hưởng đáng kể. Hơn 30 năm làm nghệ thuật, có lẽ chưa bao giờ Hoài Linh phải đối diện với những sóng gió và sự phản ứng gay gắt đến vậy từ dư luận. Chẳng ai ngờ cây đại thụ đình đám của làng giải trí có lúc lại bị các nhãn hàng gỡ bỏ hình ảnh khỏi clip, poster quảng cáo, bị xem xét hủy vai trò giám khảo của một game show sắp sửa ra mắt. Thậm chí, ngày 29 tháng 5 năm 2021 từng có đơn thư được gửi tới Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đề nghị xem xét thu hồi danh hiệu nghệ sĩ ưu tú của nam danh hài. Ngoài ra, trong đơn cũng đề nghị cấm sóng các chương trình truyền hình và ấn phẩm trên mạng xã hội có sự xuất hiện của nghệ sĩ Hoài Linh. Sau đó nam danh hài hạn chế sử dụng mạng xã hội, ít xuất hiện trước truyền thông và ít tham gia biểu diễn trên sân khấu, vắng bóng các game show để tập trung chữa bệnh. Từ sau ồn ào đó, Hoài Linh khẳng định anh ít nhận lời tham gia các game show hơn trước vì cho rằng bản thân đã có tuổi nên không còn phù hợp với những chương trình có tính tung hứng, bông đùa như trước nữa. Dư luận cho rằng, trong câu chuyện ồn ào từ thiện, nghệ sĩ Hoài Linh đã đánh mất đi lòng tin và danh dự của một nghệ sĩ lớn tạo dựng suốt nhiều năm hoạt động. Cái mất này nam danh hài có cố công khắc phục cũng khó lòng lấy lại được nguyên vẹn. Nhà văn Sương Nguyệt Minh, khi nói về ồn ào từ thiện của nghệ sĩ Hoài Linh từng bày tỏ, cái mất lớn nhất của Hoài Linh là lòng tin, sau đó là danh dự. Hỗ trợ cho đồng bào lũ lụt là cứu trợ khẩn cấp, người mất cần tiền để lo mai táng. Người mất nhà, mất cửa cần tiền để dựng tạm chỗ chui ra chui vào, người mất hoa màu cần tiền để sang lại đồng ruộng và mua giống trồng cấy. Người bị trôi hết gạo ngô, cần tiền để mua lương thực chống đói. Anh Hoài Linh ngâm gần 14 tỷ đồng của các nhà từ thiện trong 6 tháng không trao, cứ giữ trong tài khoản của mình thì người mất, cỏ đã mọc xanh mồ, lúa ngô bị lũ mưa tàn phá đã được trồng lại xanh tốt. Thử hỏi tính khẩn cấp, cần thiết liệu có còn không, có ai nhịn đói 6 tháng để chờ anh đến từ thiện không? Từ bệnh ung thư di căn, mất ngủ triền miên đến ồn ào xây dựng nhà thờ tổ sai phép bị xử phạt. Tháng 8 năm 2024, Hoài Linh cho biết nam nghệ sĩ phát hiện mình mắc bệnh ung thư tuyến giáp từ khoảng 4 năm trước đó. Lúc phát hiện, ung thư đã di căn nên anh phải tiến hành phẫu thuật và thực hiện hóa trị thêm 2 lần. Đến nay, nam nghệ sĩ vẫn phải duy trì việc uống thuốc hàng ngày. Sau khi điều trị tích cực thì sức khỏe của nghệ sĩ Hoài Linh đã ổn định, chỉ còn hạn chế về giọng nói. Đều đặn cứ từ 3 đến 6 tháng, danh hài 56 tuổi đi khám tổng quát một lần để kiểm tra. Để ổn định sức khỏe, Hoài Linh phải uống thuốc mỗi ngày và sử dụng suốt phần đời còn lại, không được phép dừng. Ngoài ra, khi đi khám, danh hài này còn phát hiện thêm mình bị bệnh mỡ máu. Chưa dừng lại, điều đáng lo ngại hơn với sức khỏe của Hoài Linh là chứng mất ngủ đã kéo dài dai dẳng, khó trị dứt điểm và ám ảnh anh trong suốt 20 năm qua. Nghệ sĩ cho rằng việc mất ngủ xuất phát từ thói quen sinh hoạt bất thường lúc còn trẻ. Ngày xưa, anh hay đi lưu diễn nhiều nơi nên chế độ ngủ nghỉ không điều độ, thường xuyên làm việc trái múi giờ. Hầu như đêm nào nam danh hài cũng phải dùng thuốc để dễ ngủ, bây giờ đã hạn chế theo liều lượng của bác sĩ. Trước đây phải 4 giờ sáng, nghệ sĩ Hoài Linh mới ngủ được. Theo chia sẻ của nam nghệ sĩ, buổi sáng anh phải uống thuốc trị bệnh tuyến giáp, còn tối thường dùng thêm thuốc ngủ để có thể ngủ được. Nghệ sĩ Hoài Linh từng khiến các fan hâm mộ lo ngại khi xuất hiện với ngoại hình gầy gò, xanh xao, già hơn khá nhiều, từ sau ồn ào chậm giải ngân từ thiện. Tuy nhiên anh khẳng định bản thân đã tăng cân hơn trước, với trọng lượng gần 70 kg, dù non anh già hơn tuổi, với nhiều đồi mồi trên da. Trải qua nhiều biến cố, giờ đây Hoài Linh chọn lùi lại để tận hưởng cuộc sống bình yên, giản dị. Như bao năm qua, Hoài Linh vẫn giữ thói quen ăn uống đạm bạc, chỉ cần canh chua, cá kho, mắm khô là ngon miệng, chứ không thèm các món xa xỉ. Thậm chí nhiều khi ra nước ngoài biểu diễn, nam danh hài còn mang theo cá kho để ăn, chứ không hợp các món sơn hào hải vị. Anh bảo cá kho vẫn là ngon nhất, ăn cơm được nhiều nhất. Hồi tháng 2 năm 2016 trên mạng lan truyền một số thông tin thất thiệt cho rằng nhà thờ tổ nghiệp do đích thân nghệ sĩ Hoài Linh đứng ra xây dựng với kinh phí lên tới vài chục tỷ đồng trên khu vực quận 9, thành phố Hồ Chí Minh đã bị chính quyền địa phương bắt tháo dỡ do xây dựng trái phép. Bất mãn với điều này, danh hài này đã tuyên bố sẽ quay trở lại Mỹ và không bao giờ trở lại Việt Nam nữa. Tuy nhiên trên thực tế,
Hoài Linh chỉ bị chính quyền xử phạt vi phạm hành chính do việc xây dựng nhà thờ tổ, chứ không có chuyện phải phá dỡ biệt phủ. Điều này khiến nam nghệ sĩ bức xúc trước tin đồn thất thiệt. Cụ thể, Ủy ban Nhân dân quận 9, thành phố Hồ Chí Minh từng ra quyết định xử phạt hành chính số tiền hơn 6,2 triệu đồng với công trình xây dựng nhà thờ tổ của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh về việc các hạng mục xây dựng không phép thuộc công trình nhà thờ tổ và hướng dẫn việc xây dựng đúng theo quy định pháp luật. Diện tích xây dựng không phép của công trình vào khoảng 500 m, gồm nhiều hạng mục. Do việc xây dựng các hạng mục không xin phép nên sau khi xử phạt hành chính, cơ quan chức năng quận 9 đã tạm đình chỉ thi công, đồng thời hướng dẫn nghệ sĩ Hoài Linh và người đại diện bổ sung các thủ tục pháp lý. Được biết, công trình nhà thờ tổ của nghệ sĩ Hoài Linh được xây dựng trên mảnh đất rộng 7.000 m ở quận 9, kinh phí khoảng 100 tỷ đồng do nghệ sĩ này tự bỏ tiền. Thời điểm bị xử phạt, công trình này về cơ bản đã hoàn tất phần lớn các hạng mục chính. Nhà thờ tổ nghiệp được nghệ sĩ Hoài Linh bắt đầu xây dựng từ năm 2014 và đến tháng 2 năm 2016 thì cơ bản hoàn thiện những hạng mục cuối cùng. Những sở thích kỳ quái của nghệ sĩ Hoài Linh. Nam nghệ sĩ sinh năm 1969 chia sẻ, anh rất thích và bị hút vào việc cúng tế, liệm người mất. Đứng trước một tang gia, Hoài Linh thường bị hút vào việc hiếu một cách rất tự nhiên. Anh không ngại tự tay khâm liệm cho người mới mất một cách tỉ mỉ và công phu. Đồng thời anh cũng sẵn lòng đứng ra lo chuyện cúng tế cho tang gia một cách cẩn thận đến từng chi tiết nhỏ nhất. Đây được xem là hành động khá lạ với một ngôi sao như Hoài Linh, bởi việc khâm liệm thường dành cho người có nghề hoặc thân quý người đã mất. Chuyện một ngôi sao, đặc biệt là danh hài hàng đầu Việt Nam có sở thích này khiến nhiều người bất ngờ. Sở thích này của Hoài Linh bắt nguồn từ việc hồi nhỏ bố anh hay mua sách về kinh dịch, tử vi, phong thủy cho danh hài xem. Hoài Linh đặc biệt bị thu hút bởi các sách về tục lệ, nghi lễ ma chay của Việt Nam. Ngay từ nhỏ, anh đã thích đi xem người ta cúng tế, lễ bái thế nào trong đám ma. Thậm chí, Hoài Linh còn tò mò xem người ta khâm liệm có đúng không theo những gì trong sách nói. Với nhiều người chuyện ma chay là đáng sợ, nhưng Hoài Linh lại coi đó là việc hiếu đáng quan tâm. Anh kể, họ hàng, xóm giềng nhiều người mất, chân tay cong queo mà người thân đâu có dám nắng cho thẳng, tôi lấy rượu nắng. Khi sống, chẳng ai muốn thấy mình xấu, đã mất rồi thì phải để họ thoải mái chứ. Nhiều fan của Hoài Linh nhiều lần xót xa khi chứng kiến thần tượng ăn uống kham khổ, tiết kiệm đến mức tội nghiệp. Anh thường xuyên ăn cơm hộp và bánh mì kẹp. Hoài Linh chia sẻ, tôi là thế đấy, tiện đâu ăn đấy, tôi cứ thích ăn cùng anh em cho vui. Công việc nhiều khi bận bịu quá, không có thời gian ăn nữa. Nghịch lý ở chỗ Hoài Linh, thời điểm đó, được biết đến là một trong những nghệ sĩ đắt sâu và nhận các C cao nhất Việt Nam. Cho nên nhiều người mới ngạc nhiên về sự kham khổ của anh. Trái với những bạn bè cùng showbiz như Đàm Vĩnh Hưng, luôn xuất hiện với núi hàng hiệu, nhà lầu, xe hơi và những số tiền tỷ gây sốc, Hoài Linh vẫn cứ một mạch đi dép tông, ăn vặt vỉa hè, mặc áo phông, quần sóc. Nhiều người chê anh giàu nhưng lại làm màu. Anh bảo, có thể tôi giàu nứt đổ vách thật, nhưng nếu tôi sống vì tiền thì tôi sẽ không nhận được những tình cảm mà anh em, bạn bè dành cho mình như hiện nay. Hoài Linh quan niệm, mất đi, tiền bạc đâu có đem theo được, ai rồi cũng về với các bụi cả, chỉ có những điều tốt đẹp là còn ở lại. Nhiều người cho rằng căn nguyên của bệnh tiết kiệm, ăn uống kham khổ và tham tiền của Hoài Linh xuất phát từ tâm niệm muốn xây dựng nhà tổ của anh. Có thời điểm, Hoài Linh phải vào viện cấp cứu vì làm việc kiệt sức, bạn bè tới thăm, ai cũng trách anh ham làm quá nên mới ra nông nổi, anh cười hi hi. Tính của Hoài Linh ai cũng biết, anh ham làm, có ngày chạy 14, 15 show mà toàn vai chính khiến sức khỏe suy giảm không ít. Có năm vì quá đuối sức, Hoài Linh phải đem theo bình oxy để ở hậu đài, hết lượt diễn, anh chạy ra cánh gà thở oxy rồi lật đật chạy ra diễn tiếp. Cũng có năm đang diễn, Hoài Linh bị ngất xỉu phải đi cấp cứu. Dù giàu có nhưng danh hài cũng chia sẻ rằng, cái ăn thường xuyên của tôi là lết dưới đất ăn, Hoài Linh không thích ngồi vào bàn ghế nghiêm trang mà muốn ngồi ăn thật thoải mái. Ngôi nhà thờ tổ nghề sân khấu có kinh phí xây dựng lên đến cả 100 tỷ khiến danh hài Hoài Linh phải cày như trâu để lấy tiền. Đây được xem là công trình để đời của Hoài Linh khi anh bỏ ra nhiều tâm huyết cũng như đổ dồn mọi tiền bạc vào công trình này.
Hoài Linh đã bỏ ra hết tiền của dành dụm, tiền về già sau bao năm đi diễn. Để có được công trình này, Hoài Linh làm việc không kể ngày đêm, tham gia rất nhiều chương trình để có tiền xây dựng đền sao cho hoành tráng nhất. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video. Quý vị nghĩ sao về những lùm xùm đời tư của nghệ sĩ Hoài Linh? Hãy để lại bình luận dưới video, cũng đừng quên đăng ký kênh, ấn chuông thông báo để cập nhật video mới từ Chuyện Lạ Đó đây.